Ba anh em chúng tôi nguyên một chiếc tàu. Bây giờ chúng tôi sẽ đi kéo vó. Đây là lần đầu tiên tôi được đi cuộc trải nghiệm như này ở Hội An. Bắt được nhiều cá nữa. Ok. MC nổi tiếng anh Tuấn. Chạy mô tô thì cực kỳ là mượt, nhưng mà kéo vó thì hơi bị lỗ cộ. Ông đừng làm tôi mất tập trung. Cái này nhá, cái cần này nhá, tôi đòi ông nhá, ông làm mất tập trung nhá, ông nhìn thấy chưa? Cái này mà nó bật lại thì như thế nào? Nặng không? Này con cò kia đi chỗ khác đấy. Không thấy anh Tuấn anh đang kéo nặng thế à, con đậu ở đấy. Con cò nó sẽ ăn cá đấy. Co kia, con bồ láo kia, đấy đậu ở đấy. Mày không thấy anh Tuấn anh ấy đang thở phì phò đấy à? Nếu như anh em nào mà thích tập thể dục, cứ thử kéo này 10 phút. Tôi cam đoan hôm sau bụng biết 8 múi luôn. Chân cơ bắp cuộn cuộn, tay cơ bắp cuộn cuộn. Để xem kéo có lên được con cá nào không? Có một con cò đậu ở trên kia. Nó chỉ đợi anh Tuấn kéo lưới lên và anh Khôi kéo lưới lên là nó xuống nó ăn. Lần đầu tiên được kéo vó. Thần lửa ươn nặng. Đang yên đang lành, nghỉ ở bờ biển thì không thích. Đúng rồi, thích đi lao động. Đang yên đang lành. Không, nhưng mà thư tôi nói giãn. thật nhá, vẻ đẹp của lao động luôn luôn là tuyệt vời. Thế à? Đấy, ông nhìn thấy tôi đẹp không? Đẹp, ông đẹp thì có đẹp rồi đấy. Nhưng mà tôi nhớ là giọng ông ở trên truyền hình nó khác, mà giọng ở đây sao nó hơi Bình có thường vẻ thì mình lấy hụt hơi hơi được. thế nào ấy. Mình lấy hơi được ở bụng này, ở ngực này, ở phổi này. Bây giờ tôi không biết hơi được ở đâu. Kéo đi đừng có lười kìa. Anh kia đừng anh chỉ đạo kìa. Kéo đi để con có cá. Rồi ạ, cấn rồi ạ. Đây, tôi sẽ xem mẻ. Lưới của tôi Đây, có cá nào không? mọi người xem mẻ lưới của anh Tuấn này. Thề luôn không có một cái con cá nào luôn. Từ bình tĩnh. Lúc nãy là cái con cò mà cái con khốn nạn mà nó đậu ở trên cái vó ấy, là nó đứng đấy nó chờ là để xem anh Tuấn anh có câu được con cá nào lên không, để nó nhào vào nó làm một tí gọi là bữa đặc sản. Mà bây giờ các bạn thấy đấy, nó đi mất rồi. Vì sao? Nó biết trước ông này có kéo lên được cái con nào đâu. Rất thèm cầm một điện thoại lên để anh em chụp selfie, nhưng mà sợ bỏ tay ra. Nó đập rồi. lung tung. Đúng. Mà người mình thì không đủ nặng. Nào, ông Khôi, quay lại đây. Ôi, Ở kìa đang kéo lưới rồi, chụp selfie thế. Đang kéo vó tại sao lại chụp ảnh thế? Ở kia kệ người ta. ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ. Đây Ok, nhá. kéo Trong đi. lao động. Mọi người xem nhá. Kéo tiếp đi. Mọi người xem kìa. Hết Đấy. được rồi. Hết rồi à? Ra vẻ kiểu chỉ đạo này nọ kia khác đúng không? Ra vẻ là mình đã làm chuyện này rồi. Người ta làm lần đầu tiên, ông công nhận không? Có được con cá nào không hả chú? Được chưa? 3 con. 3 con. Ok, tốt. 3 con cá mỗi thằng một con. Đây, các bạn xem, anh Khôi bình thường chỉ biết chạy xe máy, hôm nay bắt đầu học nghề kéo lưới. Chỉ được dùng 2 chân, nhớ chưa? Không được nhầm. Rất căng thẳng đấy. Đấy. Kéo tay này. Rõ ràng lúc ban nãy khi mà tôi kéo lưới thì ngồi ngoài nói nhiều lắm, mà nói rất mạnh. Thề ông á. Đấy. Ông Bây giờ đừng có kéo khác hẳn luôn. gì làm tôi. Đây các bạn nhìn dây này, dây thừng này. Đấy, chỉ được này nó căng. 3 vòng. Ui đấy. này nó căng nặng. Tí nữa xảy ra vấn đề về kế hoạch hóa gia đình. Đúng rồi. Cái này bật ngược nguy hiểm phết đấy. Nó mà bật ngược ảnh hưởng phết đấy.
Ủa? Sắp lên được rồi, anh Khôi sắp lên. Lên. Lên khó thế nhỉ? Nào, ông thấy chưa? Nhìn ở ngoài rất là đơn giản. Đúng rồi. Nhưng mà ngồi trước chỗ đó, đặc biệt là đàn ông, mình mới thấy cái khó. Lại có con cò à? Con cò khốn nạn đi chỗ khác lên. Đang kéo mệt bờ với tài cứ ra đấy đậu. Anh Khôi sau khi Quá tuyệt vời. mà kéo được mẻ vó thì mặt như thế này, trong khi cô chú lớn tuổi thế kia thì một đêm kéo 4-5 lần. Con nào đây. là anh em mình, còn Đây con nào là tay kia. Tôi đoán là đây, cái đây, con đây. này. Cái con này. Cái con mà bé mà nói chung là hay là con này con lắm chuyện này. Con mà cứ đâm đầu ra chỗ khác. Đây đúng rồi. Đấy. Đấy đúng không? Con Chính đâm là đầu ra chỗ khác. Đâm Anh đầu em chỗ mình khác. là như Đấy, này. anh em mình Đấy. cùng chung chí hướng, Đấy. đúng chưa? Con này Con như này này. dở ơi biết bơi. Đây là Đâm đầu mẻ đi chỗ cá khác. của chúng tôi. Bây giờ chúng tôi Nhá. sẽ phóng sinh. Nhưng mà đấy. Rồi, phóng sinh. Các anh bắt được mấy con cá? Tôi bắt được 3 con cá, còn ông Khôi thì kéo chưa được đến nơi là hết rồi, không thể chịu được. Một cái lưới, một ông vừa kéo lên thì làm sao mà ông kia kéo lên mà có cá được? Cá nó bơi, ông buồn cười nhỉ. Con quăng lưới cái chú. Con quăng lưới cái đấy. Quen trong đấy hả? Chú quăng nha. Quen. Bây giờ tôi sẽ thử làm chài lưới, quăng lưới xem có bắt được con cá nào không nha. Tôi đang đứng trước máy quay và xem ông bạn của mình loay hoay như thế nào. Long ơi, cố lên! Nhiều cá quá nhưng không phải cá của tôi. Cá này là chú bắt. Còn tôi đang cầm đây nó là diễn viên đóng thế thôi, nó không phải là cá của tôi bắt. Cá này hoàn toàn là phục vụ các bạn chụp hình sống ảo thôi. Còn thực sự để mà ném mà bắt được cá ấy, tôi nghĩ là hơi khó đấy. Bây giờ mình đi câu cua nhá. Đã nhiều lần đến Hội An nhưng mà chúng tôi chỉ biết đến phố cổ. Còn hôm nay là một trải nghiệm rất khác. Cua nhưng mà là cua bé, cua to anh nhỉ? Cua to lắm được khang á. Cua này là cua ăn canh á, cua hay cua gì? Như là cua đồng ấy ạ. Anh hướng dẫn em cái cua nhá. Ngồi ở bên kia là anh Long. Lúc này anh ấy đã mượn được một chiếc nón lá. Tôi đã có lần thử chèo thuyền thúng và tôi chèo được cứ quay tròn. Chèo ở giữa và ở dưới. Đúng rồi, chèo giữa và ở dưới, đúng không? Tôi nhìn tôi để ý thấy rồi. Nhưng nhá, nhìn thì thế thôi, nhưng tôi nghĩ là cực kỳ khó. Bây giờ anh Khôi đang tập chèo rồi. Nói chung nhá, này, đi mô tô thì vỉa kém nhưng mà thuyền thúng vỉa thì không phải nghĩ đi. Thế cho nó nhanh nhá. Thế cho nó nhanh. Ông chèo như thế thì nó quay vòng tròn ông ơi. Người ta đang vỉa của người ta. Ông chèo cái gì đấy? Nói chung là Trông cực kỳ lóng ngóng đấy. nói chung là Nào ông kia. Đây ạ, để con thử chèo. Nào ông Tuấn thử xem nào. Này. Cố lên. Đó, rất là lên luôn đấy. Trái phải. Wow, đây. Cái trò này nào. trải nghiệm này rất là hay. Trải nghiệm này vô cùng hay. Nhưng mà thế để thấy là người lao động rất là vất vả chứ không phải không. Mình đã làm thử một tí mà mình hoàn toàn không làm được luôn. Thậm chí là kể cả là anh Xem đã giải thích cho mình và chỉ dẫn vô cùng cặn kẽ nhưng mà mình không thể nào mà mình làm được luôn, bó tay luôn. Chèo thuyền thúng không phải đơn giản đúng không? Không hề đơn giản luôn, không hề đơn giản.
Anh Long trả lời cho tôi là đây là lần thứ mấy anh đi thuyền thúng rồi? Đây nếu mà đi thuyền thúng ở chỗ này là lần thứ 2. Tại sao anh thích thuyền thúng? Tại tôi cảm giác như là lấy một cái lồng bàn ở nhà mang ra làm thuyền ấy. Vì cái thiết kế cái tròn của nó rất là kỳ, đúng không? Tại mình nghĩ là thuyền thì nó phải dài thì nó có hướng đi nó mới dễ, đúng không? Chứ còn đây thuyền thúng này thì là hoàn toàn anh có thể lái 360 độ, anh đi hướng nào cũng được. Cảm ơn anh. Dừa nước không anh? Ăn rất ngon. Đây là kinh nghiệm tôi vừa được Ăn đi được. Lúc mà nước nông, tức là nước rút thì bạn hoàn toàn có thể dẫm chân xuống và đi bộ, đúng không? Đúng rồi. Dạ. Đi bộ được. Nước mà lên cao thì đến đâu ạ? Ngập đến đâu ạ? Ngầm 1 mét. À, khoảng 1 mét, tức là vẫn đi bộ được. Cái rong nó ăn được nè. À thế là anh. rong câu đó. À. Rong. Nấu xương á, nấu. Có được một con cua bé tí, được không? Anh Tuấn hãy thử con cua đi. Lần trước là tôi cũng hoàn toàn tưởng là cứ thò vào đây xong cua nó sẽ lao ra nó đớp mồi. Nhưng mà không phải. Mình nhìn thấy cua ở đâu thì thả vào đấy. Đúng chính xác, mình nhìn thấy cua thì mình dí vào mồm nó. Chứng tỏ là tôi còn biết hơn anh Long. Đúng rồi. Nhưng hôm nay rất là cảm ơn anh Long đã giới thiệu một điểm đến và một trải nghiệm rất hấp dẫn. Lần đầu tiên tôi được đi Hội An với phong cách kiểu như này. Tôi đã từng đi cái này trước đây và tôi rất thích, bởi vậy cho nên tôi mới rủ bằng được các anh này phải đi câu cua cùng với tôi. Anh Khôi có thích không? Wow, có nguyên một cái trái dừa nước nó phi lên thuyền của tôi. Bây giờ giữa ban ngày ở ngoài kia còn nắng, nhưng mà mà chúng tôi đi vào như một hang động giữa một rừng toàn cây dừa nước. Tôi đã phải tăng sáng ở cái máy này lên rồi mà nó vẫn còn đen ngòm. Bây giờ tôi đã phải tăng lên ISO như là tôi quay buổi tối rồi. Thân dừa nước cực kỳ chắc, khỏe, to. Mặc dù bây giờ đang là ban ngày và đang còn nắng ở bên ngoài. Nhưng mà tôi nghĩ nhá, chỉ có cô chú hay những người dân ở đây thì mới biết ngóc ngách như thế này. Tức là làm sao cái đường này phải vừa đủ cho thuyền thúng. Anh công nhận không? Đúng rồi. Chứ nếu không thì chúng ta không thể đi qua lọt được. Cô chú đã ở đây rất là nhiều năm và hoàn toàn có thể thuộc từng cái ngóc ngách ở trong này. Tôi cứ có cảm giác kỳ bí thế nào ấy. Kiểu như bây giờ mình mà chơi trốn tìm ở đây là chịu luôn đấy. Xin chào. Xin chào. Mặc dù là đất rừng Việt Nam nhưng vừa rồi chúng tôi gặp một nhóm bạn từ Estonia và họ đến đây sinh sống và họ đã tìm được ra một cách sinh nhai khác, đó là họ cho thuê paddleboat. Lần đầu tiên tôi thấy ở trong một rừng Việt Nam mà lại có một anh tour guide là người nước ngoài. Không, tôi cho là các anh ấy đây là khách du lịch đến đi chứ không phải là bạn kia vừa nói với tôi. Chính vì thế nên tôi mới muốn nói với tất cả các bạn là gì? Anh ấy vừa bảo là anh ấy rất thuộc vùng này và anh ấy là guide cho mấy anh kia, tức là anh hướng dẫn viên cho anh kia, và họ dùng phương tiện khác thuyền thúng, tức là hơi hiện đại hơn nhưng vẫn đi vào vùng sông nước Việt Nam, gọi là paddleboat. Về gần bến thì không khí khá là náo nhiệt vì đang có một đoàn khách nhảy múa ở đây. Ngồi mà trả hơn này. Dạ, ui dồi. Vô nó đùi quá. Bây giờ thì lãnh đạo lên cái búa đó để anh nói hả anh? Em rất thân thiện. Ngon không? Chú có 2 một quả dừa nước. Bổ ra thì ăn được. Chú nói là nhìn ở ngoài thì không biết được. Có thể chưa già thì cũng không ăn được. Đâu xem nào xem. Nhưng hôm nay thì chúng tôi khá may mắn. Rồi. Khá may mắn đó. Đúng không ạ? Okay. Bình thường ra là không phải quả nào bổ ra cũng ăn được, đúng không? Đúng rồi, đi lậu đi từng có buổi gì nữa.
Tôi lại cứ tưởng là dừa nước là có nước để uống. Hóa ra dừa nước này là dừa để ăn. Không phải là dừa để uống nước như là nước dừa bình thường. Ui đây, cho anh Long. Dừa nước đây.